Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh rất là ngon luôn, được làm từ bột gạo nè. Bánh mềm dẻo, ăn nó lạ hơn so với mình làm cái bánh ít trần bột nếp ha. Và các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây là 50g bột nếp nè, để cho cái vỏ bánh nó dẻo ngon. Cùng với 200g bột gạo ha, hai loại mình dùng là 250g. Thì mình dùng ở đây 300ml nước lọc bình thường thôi, một chút xíu muối. Rồi bây giờ sẽ khuấy bột, mình cho trước là bột gạo vô, rồi các bạn cho muối vô luôn nha, cho cái bánh nó ngon á. Trộn sơ cái ha. Công thức này mình không có cần dùng nước sôi, cho nên mình làm cái kiểu này thấy nó dễ nè, không có cần dùng nước sôi thì bánh để nguội nó không có cứng. Còn các bạn nhồi từ nước sôi luôn thì cái bánh nó sẽ hơi cứng chút xíu. Cứ khuấy cho nó tan ra. Phần bột đã tan mịn ra vậy nè, thì mình thấy nó hơi sệt sọt ha, để bên cho nó nở đi. Phần nhân thì mình có ở đây 200g thịt nạc vai heo xay ra, nấm mèo và nấm đông cô hay là nấm hương nè, mình cũng ngâm nước cho nó nở mềm. Hai loại này là 50g nấm khô ha, ngâm cho nó mềm trước. Rồi thêm vài cái tép hành lá nữa, cọng và lá luôn. Phần nấm thì các bạn sẽ cắt ra nhỏ nhỏ ha, mình cắt ra cho nó nhuyễn nhuyễn, hoặc là các bạn xay cũng được nữa, làm cách nào thấy tiện thì mình làm. Cắt thì hơi băm ra một chút, cho cái phần nấm nó nhuyễn thì một chút trộn vào trong thịt phần nhân của mình nó sẽ đều và nó ngon. Rồi vậy là được rồi ha. Bây giờ đi cắt cái phần hành lá luôn, các bạn cũng cắt ra nhỏ nhỏ. Hành lá trộn vào thịt thì nó sẽ thơm. Cho cái phần nấm hai loại vào trong thau để bắt đầu mình đi ướp thịt luôn. Hành lá mình cũng cho vô cùng luôn nè. Rồi các bạn sẽ thêm thịt vô ha. Mình nêm vào trong đây 1 muỗng cà phê hạt nêm, muỗng canh đường, chút xíu muối, chút xíu tiêu xay. Rồi các bạn sẽ bóp đều lên cho phần thịt nó quyện đều cái gia vị Mình trộn vậy là thịt nó sẽ dai và nó thơm, nó không có bị ra nước. Mình bóp cho nó quyện đều rồi các bạn cứ để vào trong ngăn mát tủ lạnh nha, cho thịt nó lạnh và nó không có bị hôi. Quay trở lại phần bột, bây giờ mình cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi bây giờ các bạn bật bếp với lửa nhỏ thôi, mình khuấy để lấy trùng cái phần bột cho bột của mình nó sệt. Ngay từ đầu là mình đã làm nước lạnh, cho nên mình thêm cái bước lấy trùng này. Đối với bột gạo thì các bạn lấy trùng cũng dễ lắm, mình chỉ cần khuấy cho bột bắt đầu cái chảo nó nóng, bột nó sẽ sệt từ từ lại Lúc này thì mình thấy nó sẽ sệt và nó đặc hơn rồi nè ha. Không có cần phải khô quá đâu, mình thấy nó sệt nhưng mà cái chảo của mình nó còn nóng thì phần bột nó sẽ đặc thêm. Nhắc xuống khỏi bếp thì mình khuấy sơn cái nữa cho nó bay hơi bớt một cái đó. Sau đó thì các bạn lấy cái chén bột nếp 50g hồi nãy mình chuẩn bị, sẽ cho vô hết luôn. Bột còn ấm nóng, hòa tan cái phần bột nếp sẽ giúp cho bột của mình nó cũng sệt. Công thức thường cái bánh hòn truyền thống là mình chỉ cần dùng bột gạo tẻ thôi, nhưng mà mình làm kiểu này thêm chút bột nếp thì cái vỏ bột của mình nó sẽ mềm dẻo ngon hơn. Còn các bạn làm hoàn toàn từ bột gạo không thì để nguội nó sẽ hơi cứng. Bây giờ nó nguội bớt thì mình sẽ nhồi cho nó dẻo. Khối bột nhồi dẻo quyện vậy nè, nó không có bị khô nha, mà nó cũng không có quá mềm đâu, nó sẽ dẻo, các bạn cầm vào nó mịn mịn Rồi mình thoa chút dầu vào trong tay, mình sẽ lấy cái viên bột vo viên luôn, vo tròn. Mỗi một cái bánh nó cũng giống như cái viên chè trôi nước vậy đó, ấn cho nó dẹp ra. Phần thịt các bạn lấy từ ngăn mát tủ lạnh ra xong là mình lấy mình gói luôn, nhưng nó sẽ thơm và nó dai. Túm đều cái mép nó lại. Mình dùng tỷ lệ là 2 bột và 1 nhân nha, thì cái bánh của mình ra nó vừa ăn. Rồi cái vo cho nó tròn tròn lại. Các bạn nhớ phủ chút xíu dầu ăn thì bánh nó sẽ láng bỏng và mình hấp nó không có bị khô lấp mặt, nó mềm Mình lót ở bên dưới là cái miếng giấy nến chống dính nè. Vo từng viên bánh, sau đó thì các bạn xếp nó lên để mình hấp.
giấy này nó không có dính, hoặc là các bạn thay lá chuối cũng được nữa, hoặc là mình cho vào trong cái khuôn hấp cũng được. Nhớ quét lớp dầu thì nó không có dính. Bột gạo này nó cũng dễ lắm, nó không có dính như bột nếp đâu. Đây mình làm được bao nhiêu đây, cái bánh nè. Hấp ở mức lửa trung bình thôi. Thời gian hấp là 20 phút. Đủ thời gian đó là bánh của mình nó chín nè. Thấy phần bột nó trong lại nè, và bánh nó cũng bóng nữa. Bánh này cũng nhanh chín tại mình làm nhỏ gọn. Có thể ăn nóng là ngon nhất nha. Ăn nóng nó thơm á, và bột nó mềm dẻo. Còn các bạn để nguội thì nó sẽ hơi dai lại một chút, nhưng mà ăn vẫn ngon luôn. Bây giờ mình sẽ xếp nó ra nè. Những cái bánh tròn trịa, bóng và trắng tinh, giống như cái viên chè trôi nước bột nếp. Cái kiểu làm thì mình thấy cũng tương tự giống như bánh ít trần vậy đó, nhưng mà hoàn toàn từ bột gạo, nên nó pha chút bột nếp thôi, không có cần dùng bột nếp nhiều, thì các bạn kiêng cữ bột nếp vẫn có thể ăn được cái bánh ngon này. Và công thức với bột gạo thì mình thấy nó sẽ ngon giống như cái bánh đúc vậy đó. Đây, cái bánh nhìn hấp dẫn quá ha. Ăn thì các bạn sẽ ăn kèm với nước mắm chua ngọt là ngon. Ăn không thì nó cũng ngon nhưng mà dễ bị ngán. Ăn thêm chút nước mắm nó có đầy đủ vị ăn nó sẽ hấp dẫn hơn. Đó, hấp dẫn quá chừng. Thêm chén nước mắm tỏi ớt. Ớt phải cay cay nha, ăn nó mới ngon. Đây mình cắt ra cho các bạn xem ở bên trong nè. Phần nhân mình làm kiểu này giống như là nhân thịt xíu mại vậy đó. Nhưng nó sẽ dẻ chắc và nó không có bị rời. Có thêm nấm hương và nấm đông cô nữa, giòn giòn thơm thơm. Ngon như là bánh cuốn hay là bánh ướt vậy đó, mà bột nó dày hơn, ăn hấp dẫn hơn và làm cũng nhanh gọn lẹ hơn bánh cuốn nữa. Rồi bây giờ mời các bạn mình cùng thử nha. Bánh hòn nhân thịt nấm, bột dai dai mềm mềm nè, kết hợp với thịt thơm thơm nữa. Gia vị mình nêm cũng vừa nữa, thêm chút xíu cái vị ngọt mặn cay từ nước mắm. Ngon quá các bạn ơi, ăn một hơi chắc 5 cái mới đã quá. Món bánh đơn giản mà mình thấy ăn rất là ngon luôn á. Nếu như bạn nào mà chưa thử qua cái món bánh hòn bột gạo này thì hãy vào bếp mình làm thử nha. Ăn bảo đảm sẽ ghiền, dễ ăn mà cũng nhanh nữa, làm không có khó. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh bao chiên rất là đơn giản luôn. Bánh thì nở ngon nè, giòn, bên trong thì xốp, kết hợp với nhân thịt nữa. Ăn không có bị ngán đâu. Và làm cách này thì mình thấy rất là đơn giản, các bạn có thể áp dụng để mình làm bán hoặc là mình làm ăn trong gia đình đều thích hợp luôn. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Ở đây là mình dùng một gói bột mì đa dụng ha. Cái loại này là 500g á. Phần nước thì mình dùng là 250ml. 3 muỗng canh dung đường cát cùng với một chút muối. Men thì mình dùng 1,5 muỗng cà phê men khô, men ngọt, loại men làm bánh mì. Các bạn có thể tìm mua ở trong phần mô tả video kênh nha. Và 200g thịt nạc xay. Phần củ thì mình có ở đây cà rốt, củ sắn, củ hành tây và vài cái tép hành lá cho nó thơm ngon nè. Tiếp theo là nấm mèo mình ngâm nở nè. Bây giờ mình cho 3 muỗng canh đường vào thao cùng với 1,5 muỗng cà phê men khô, 250ml nước bình thường ha, không có nóng. Nếu mà có ấm thì nó tốt hơn, nhưng mà không có được nóng là nó sẽ bị chết men á. Còn thích béo hơn thì thay sữa tươi. Các bạn cho muối vô sau nè. Mình khuấy sơ lên cái rồi cho hết 500g bột mì đa dụng vô ha. Bột mì loại nào cũng được hết. Mình dùng cái loại protein khoảng chừng 11 là bánh của mình nó ngon. Đừng có dùng thấp quá thì nó giảm độ giòn, và nếu cao quá thì bánh nó dễ bị dai á. Trộn đều xong, bây giờ mình cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi các bạn cũng trộn sơ lên cái nha. Phần bột vậy là nó vừa nè. Mình dùng tỷ lệ là 2 bột 1 nước á. Các bạn dùng tay mình nhồi
Nhồi bột á, cho cái khối bột của mình nó dẻo mịn và nó quyện lại, nó không có bị quá khô đâu. Mình thấy vậy là vừa nè ha, nó ẩm mềm, đừng có khô quá bánh nó cũng khó nở á. Đậy kín thì mình chờ khoảng 1,5 tiếng đồng hồ cho nó nở. Bây giờ các bạn sẽ xắt cái phần củ hành ha, có thể xắt hạt lựu nhỏ nhỏ cũng được. Ở đây á, là mình xắt rồi cho vào trong cối xay á. Cà rốt cũng vậy luôn, không có cần phải xắt nhỏ quá đâu, xắt sơ sơ vậy đó để xay cho nó nhanh. Củ sắn, mỗi loại thì mình dùng ít thôi nha, đừng có nhiều quá nó dư á. Cho vào cái cối mini nè. Mình dùng cái cối này thấy xay tiện lợi mà cũng không có mắc nữa. Nhẹ xuống 1-2 lần á, là bắt đầu nó nhuyễn mịn là được rồi. Rồi cái phần củ sắn này xay xong thì các bạn phải vắt nước nha, tại vì nó ra nước nhiều lắm á, mình trộn vào trong nhân nó nhão. Đây ra nước quá trời luôn nè. Mình dùng nhân sống cho nên không có xào nên là phải vắt nước. Cho hết tất cả nguyên liệu vào thau. Thịt mình cũng cho vô luôn ha. Thịt này là mình dùng cái loại thịt nạc dăm á, hay là nạc vai heo á. Hành lá sắc nhỏ nữa nè. Cho hết vô cùng luôn để mình trộn. Nêm vào đây 1 muỗng canh đường, muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê muối, một ít tiêu xay, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng cà phê rượu mai quế lộ cho nó thơm nhân, còn không có thì bỏ qua cũng không sao nha. Bây giờ các bạn dùng tay á, mình nhồi mình bóp cho cái thịt đó nó quyện đều vào trong củ sắn và cà rốt thì chút nhân của mình ra nó mới ngon. Phải bóp thật là đều. Sau đó thì mình để vào trong ngăn mát tủ lạnh á, cho nó dai. Mình có dùng thêm lạp xưởng khô, các bạn xắt lát mỏng mỏng ra một chút nữa mình cho vào cái bánh cho nó thơm. Quay trở lại phần bột, mình ủ 1,5 tiếng. Bây giờ mình thấy khối bột của mình nó nở gấp đôi á. Rồi bây giờ sẽ lấy cái phần bột ra ha. Bột mà nó nở đạt á, là mình cầm lên nó mềm ẩm và nó xốp. Nhồi sơ lại một cái để cho những cái bong bóng ở bên trong nó bể đi á, thì bột của mình nó mới mịn và phần da nó cũng láng nữa. Nhồi sơ khoảng 3 cho đến 5 phút. Mình thấy cái khối bột nó láng mịn thì bây giờ chia bột luôn ha. Phủ thêm chút xíu bột khô. Các bạn chia ra. Bánh bao chiên á, thì mình làm nhỏ nhỏ nha, ăn nó mới ngon, nó không có ngán. Mỗi một viên bột thì các bạn sẽ nhồi sơ vậy nè, mình lận từ bên ngoài vào trong á, cho bên ngoài da nó láng. Mình làm cái cục bột nhỏ nhỏ thôi, chút gói nhân, cái bánh nó còn nở ra nữa là nó vừa. Làm xong hết thì bây giờ phủ chút xíu bột áo, các bạn sẽ cán qua rồi cái mình gói luôn. Bánh bao chiên thì dễ lắm, cán không cần phải mỏng quá đâu, cán sơ qua thôi à. Cái mình múc nhân vào. Phần nhân á, để tủ lạnh các bạn ha, cho nó không có ra nước và nó dai. Một cái á, là mình múc muỗng nhân, cho miếng lạp xưởng cùng với một cái trứng cút luộc. Túm cái mép này lại vậy nè, để cho nhân nó kín á. Rồi cái bóp cái mối cho nó chặt lại chút, chiên nó sẽ không có bị bung mép. Rồi vậy là xong cái bánh. Các bạn nhớ là mình túm cho nó sát ha, đừng có cho nó ló nhân ra. Một chút nữa thì mình chiên nó không có bị bể bánh. Và cái mép này cũng phải túm chặt. Cái bánh bao chiên thì làm rất là đơn giản, chỉ cần túm cái mép cho nó sát, không có ló nhân. Và khi mà mình làm xong hết thì cái đợt bánh đầu tiên á, là nãy giờ mình để được khoảng 10 phút rồi đó. Các bạn sẽ lấy cái đợt bánh đầu tiên mình sẽ đem đi chiên trước nha. Dầu hơi nhiều một chút cho nó nóng sôi. Các bạn sẽ lấy bánh. Cái bánh đợt đầu tiên nó nở ra đó, nó nhẹ hơn. Thả vô mình chiên. Không có cần phải dầu nó ngập quá đâu, một chút xíu mình nó cũng nổi lên trên nè. Đầu tiên là các bạn phải để cho cái phần mặt ở trên nó quay xuống dưới để cho nó vàng đều ở bên dưới trước. Mình nhớ là để cho nó kín vậy nè. Nó kín thì nó sẽ không có bị nổi lên, mà mình có thể xay chở nó được nè. Nó vàng một mặt rồi, bây giờ các bạn sẽ quay trở lại, mình chiên thêm một cái mặt còn lại. Và các bạn nhớ là mình để ở mức lửa thấp trung bình thôi nha, chiên từ từ để cho phần nhân nó chín kỹ
là mình dùng nhân sống nên là phải chiên kỹ một chút, đừng có chiên lửa áp quá. Bây giờ mình thấy cái bánh nó vàng đều hết trơn rồi nè ha, là phần nhân ở bên trong nó cũng chín rồi đó. Một đợt bánh vậy là mình chiên tầm khoảng 8 cho đến 10 phút. Với cái nhiệt dầu sôi là nhân nó sẽ chín ngon, và cái bánh cũng nhỏ, không có lớn quá đâu. Rồi bây giờ sẽ gấp nó lên, các bạn để qua bên cái gây á cho nó ráo dầu nha. Gấp lên hết luôn, xong rồi cái mình chiên tiếp cái đợt bánh tiếp theo. Giòn rụm luôn, bánh thì nở căng nè. Cái đợt này thì các bạn cũng chiên cho nó vàng. Đây một phần là mình chiên cho nó hơi vàng nhạt, nhưng mà bánh vẫn chín nha. Là ở bên ngoài nó sẽ giòn ngon ha. Còn mà nó hơi trắng trắng vậy nè là nó sẽ có độ mềm xốp. Nhưng mà nó trắng vậy thì các bạn để tủ đông được. Khi ăn mình chỉ cần chiên sơ là được. Còn chiên vàng quá để tủ đông á, chiên lại thì nó hơi bị đen á. Đây bánh rất là ngon luôn. Trứng cút ở giữa. Phần nhân và bột cũng đều nhau, mình làm nhân cũng hơi nhiều nè. Bột thì ít ăn ngon lắm, nó không có ngán. Bánh bao chiên mình thấy làm dễ mà một món ăn vặt ai ai cũng rất là thích. Từ người lớn cho đến trẻ nhỏ luôn. Rất là mê, mặn mặn nè. Bột thì thơm thơm, mềm xốp, bên ngoài thì giòn nhẹ. Ăn nó có thêm cái trứng cút các bạn, rất là hấp dẫn luôn ha. Ngon lắm. Đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu như chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.